Nếu các bạn nói được những câu trong video này thì người bản xứ sẽ nghĩ rằng các bạn đã sống được ở Tây Ban Nha cả năm rồi. Xin chào các bạn, tôi là Khuôn Nguyễn. Hôm nay là ngày cuối cùng trong hành trình 7 ngày phá băng tiếng Tây Ban Nha và chúng ta sẽ học về một chủ đề khác hẳn với cả các chủ đề giao tiếp hỏi đáp thông thường. Để cho các bạn ngay từ khi làm quen với tiếng Tây Ban Nha là đã có thể biết cách bày tỏ sở thích, ý kiến và cảm xúc của mình. Đây là một phần nội dung vô cùng quan trọng vì nếu các bạn đã nắm chắc được phần này thì là các bạn đã vượt qua được hơn 80% những người mới học tiếng Tây Ban Nha. Và bây giờ chúng ta bắt đầu luôn nhé. Phần 1. Bày tỏ sở thích. Các mẫu câu. Tôi thích. Me gusta, Me gusta, me gusta, Tôi không thích. no me gusta, no me gusta, no me gusta, Tôi rất thích. Tôi mê. me encanta, me encanta, me encanta, Tôi thích hơn. prefiero, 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 Ví dụ, mẫu câu hỏi. Bạn thích làm gì? ¿qué te gusta hacer? ¿qué te gusta hacer? ¿Qué te gusta hacer? Mẫu câu trả lời. Tôi thích cà phê. Me gusta el café, Me gusta el café, me gusta el café, Tôi không thích trà. no me gusta el té, no me gusta el té, no me gusta el té, Tôi rất thích đi du lịch. me encanta viajar, me encanta viajar, me encanta viajar, Tôi thích trà xanh hơn. prefiero el té verde, prefiero el té verde, prefiero el té verde, Tôi thích đọc sách. me gusta leer, me gusta leer, me gusta leer, Tôi thích nấu ăn. me gusta cocinar, me gusta cocinar, me gusta cocinar. Phần 2. Bày tỏ ý kiến. Tôi tin rằng. Creo que, creo que, creo que, Tôi nghĩ rằng. pienso que, pienso que, pienso que, Theo ý kiến của tôi. en mi opinión, en mi opinión, en mi opinión, Đối với tôi thì. para mí, para mí, para mí, Nó là. Tốt, xấu, thú vị. es bueno, malo, interesante, es bueno, malo, interesante, es bueno, malo, interesante, Ví dụ, mẫu câu hỏi. Bạn nghĩ sao? ¿qué piensas? ¿qué piensas? ¿Qué piensas? Mẫu câu trả lời. Tôi nghĩ rằng tiếng Tây Ban Nha dễ nếu học đúng cách. Creo que el español es fácil si se aprende correctamente.
Creo que el español es fácil si se aprende correctamente. Creo que el español es fácil si se aprende correctamente. Đối với tôi, Madrid là một thành phố rất đẹp. Para mí, Madrid es una ciudad muy bonita. Para mí, Madrid es una ciudad muy bonita. Para mí, Madrid es una ciudad muy bonita. Theo ý kiến của tôi, việc học từ vựng là quan trọng nhất. En mi opinión, aprender vocabulario es lo más importante. En mi opinión, aprender vocabulario es lo más importante. En mi opinión, aprender vocabulario es lo más importante. Phần 3. Bày tỏ cảm xúc. Tôi vui, Estoy feliz. Estoy feliz. Estoy feliz. tôi buồn, Estoy triste. Estoy triste. Estoy triste. tôi mệt, Estoy cansado. Estoy cansada. Estoy cansado. tôi lo lắng, Estoy preocupado. Estoy preocupada. Estoy preocupado. tôi háo hức, phấn khích, Estoy emocionado. Estoy emocionada. Estoy emocionado. ví dụ, hôm nay tôi rất mệt, Hoy estoy muy cansado. Hoy estoy muy cansada. Hoy estoy muy cansado. tôi háo hức vì tôi sắp đi Tây Ban Nha, Estoy emocionado porque voy a viajar a España. Estoy emocionada porque voy a viajar a España. Estoy emocionado porque voy a viajar a España. tôi hơi lo lắng, Estoy un poco preocupado. Estoy un poco preocupada. Estoy un poco preocupado. Trong phần học vừa rồi thì tôi có một số lưu ý với các bạn như thế này nhé. Thứ nhất là đối với cả mẫu câu để bày tỏ sở thích, ví dụ như là me gusta gì đó hay là prefiero gì đó, thì nếu gì đó là một hành động, tức là một động từ đấy, thì động từ đứng sau đó phải là một động từ để dạng nguyên thể, không được chia. Ví dụ như là leer, escribir hay là cocinar. Đó. Lưu ý thứ hai là về mẫu câu để bày tỏ cảm xúc. Thì mẫu là estoy cộng với tính từ chỉ trạng thái tạm thời. Tức là từ estoy ấy là một trong hai cái động từ to be chia ở ngôi thứ nhất số ít, tức là ngôi tôi đấy. Và nó là động từ chỉ trạng thái, cho nên là mình chỉ ghép với cả các cái tính từ chỉ trạng thái thôi để bày tỏ cảm xúc nhất thời thôi. Đó. Bây giờ chúng ta đến với phần giải đố, vì tôi còn nợ các bạn các cái câu trả lời chính xác của 4 câu đố vui của những cái bài học đầu tiên. Trong video ngày 1 thì câu hỏi là vì sao mà người bản xứ toàn đọc tên đất nước của chúng ta là Việt Nam. Thì thực ra là trong tiếng Tây Ban Nha thì không có một từ nào mà kết thúc bằng chữ M hết. Đấy, cho nên người bản xứ không có thói quen đọc một cái từ nào mà có kết thúc bằng chữ M cả. Cho nên họ đọc nhầm thành Việt Nam là chuyện bình thường. Đấy, chỉ có những ai mà người ta có tìm hiểu về Việt Nam rồi, có hiểu biết về văn hóa, đất nước, con người của chúng ta thì họ mới đọc đúng thôi. Còn nếu các bạn thấy trong tiếng Tây Ban Nha mà có một từ nào kết thúc bằng chữ M ấy, thì thực ra đó không phải là tiếng Tây Ban Nha chính thống, mà là từ mượn của ngôn ngữ nước ngoài. Ví dụ như là từ album hay là từ bom, thì đấy là từ mượn của tiếng Anh. Đấy. Tiếp theo chúng ta có câu đố vui của video ngày 2. Thì câu hỏi là trong 3 cách xin lỗi là perdón, disculpa và lo siento
thì từ nào là thể hiện cái sự đồng cảm sâu sắc và cảm xúc thật? Thì thực ra câu hỏi này rất là dễ, các bạn đoán cũng ra được đúng không ạ? Thì câu trả lời của tôi là lo siento. Thì thực tế thì cái từ lo siento này không chỉ là một từ để sử dụng khi mà mình cần xin lỗi, mà nó còn là một từ để mình thể hiện cái sự đồng cảm sâu sắc với người khác nữa. Ví dụ như là khi chúng ta cần chia buồn với ai đó chẳng hạn, thì câu mà mọi người thường dùng đó là tôi xin chia buồn cùng bạn, đó để thể hiện cái sự đồng cảm của mình. Thì trong tiếng Tây Ban Nha thì cái từ tôi xin chia buồn đó nó chính là cái từ lo siento này luôn. Tiếp theo thì chúng ta có câu đố vui của video ngày 3. Thì câu hỏi là người bản xứ nói te quiero thì họ có đang thực sự muốn một điều gì không? Thì câu trả lời là không. Thì thực ra câu này là để bày tỏ cảm xúc chứ không phải là để bày tỏ mong muốn. Te quiero có nghĩa là tôi yêu quý bạn hay là tôi yêu mến bạn. Và trong một số trường hợp thì nó còn là tôi yêu bạn nữa, chứ không phải là tôi muốn bạn đâu nhé. Tiếp theo chúng ta có câu đố vui của video ngày 4. Thì câu hỏi là ¿Por qué estudias español và ¿Para qué estudias español? Thì câu nào là đúng? Thì câu trả lời là cả hai câu đều đúng cả. Vì thực ra là hai câu này nó mang hai ý nghĩa khác nhau. Tại sao bạn học tiếng Tây Ban Nha và bạn học tiếng Tây Ban Nha để làm gì? Thì cả hai câu này không có câu nào sai hết. Cái câu đố vui này là do tôi muốn các bạn học kỹ về hai cái mẫu câu đấy thôi. Bởi vì là cái từ por qué và từ para qué là hai cái từ nó trông nó na ná giống nhau. Và các bạn mới học tiếng Tây Ban Nha thì rất hay nhầm lẫn hai cái từ này. Đấy, cho nên các bạn cần phải học kỹ hai từ này nhé. Như vậy là chúng ta đã đi hết hành trình 7 ngày đầu tiên phá băng tiếng Tây Ban Nha. Từ những ngày đầu tiên học về chào hỏi này, xin lỗi, bày tỏ mong muốn, cho đến hỏi thông tin, hỏi giờ giấc, gọi món và cuối cùng là bày tỏ cảm xúc của mình. Thì đó chính là những cái nội dung nền tảng mà các bạn sẽ được học kỹ hơn trong các cái nội dung chính thức của trình độ A1. Và đến đây rồi thì chắc hẳn các bạn sẽ tự hỏi là tại sao trong cái loạt video về 7 ngày phá băng thì không có đề cập gì về ngữ pháp. Đó thì thật ra đó là ý đồ của tôi. Tôi có hai lý do như thế này nhé. Thứ nhất là mục đích của khóa 7 ngày phá băng ấy là để cho các bạn bước đầu tìm hiểu về tiếng Tây Ban Nha. Thì các bạn có thể hình dung ra được là tiếng Tây Ban Nha phát âm như thế nào. Đấy, họ giao tiếp như thế nào. Và những chủ đề nào là những chủ đề cần phải học trước cho người mới bắt đầu. Để các bạn có thể tự tập nghe này, tập đọc xem là mình có nghe được không, mình có nói được không. Đó, để từ đó các bạn xem là mình có thích tiếng Tây Ban Nha hay không. Và mình có thực sự muốn học tiếng Tây Ban Nha hay không. Đó. Lý do thứ hai, quan trọng hơn, là đối với người mới bắt đầu học một ngôn ngữ mới ấy, thì ngữ pháp không phải là ưu tiên số 1. Theo quan điểm của tôi và theo cách mà tôi dạy học ấy, thì giai đoạn đầu tiên phải là ưu tiên về từ vựng chứ không phải là ưu tiên về ngữ pháp. Đó. Nếu các bạn muốn học trong thời gian ngắn nhất, đó, tiết kiệm chi phí nhất, hiệu quả nhất thì các bạn phải học từ vựng trước. Đầu tiên là các bạn cứ học khoảng tầm 400 từ vựng, 400 cho đến 700 từ vựng trước đã. Rồi, tự học luôn. Không cần phải đi học ở đâu cả, cứ tự học từ vựng trước đã. Và nếu các bạn đã được trang bị một cái lượng từ vựng nhất định rồi ấy, thì khi các bạn bước vào học các cái chương trình chính thức hoặc là khi các bạn tự học các cái bài tập về ngữ pháp thì các bạn sẽ học một cách rất là mượt mà luôn. Học đến đâu biết đến đó, học đến đâu hiểu đến đó luôn. Và sẽ thấy là mình tiến bộ hàng ngày luôn. Và chỉ có tiến bộ hàng ngày thôi thì các bạn mới thấy vui và có động lực để tiếp tục học nhiều hơn và học lên các cái trình độ cao hơn. Đó. Còn ngược lại nếu mà các bạn mà học mà không hiểu ấy, bởi vì là mình thiếu từ vựng ấy, thì sẽ rất là mất thời gian và các bạn sẽ cảm thấy là rất là khó, không tiếp thu được. Và các bạn sẽ nản và bỏ cuộc. Và tin vui cho các bạn là ngay sau khi kết thúc series 7 ngày phá băng này thì tôi sẽ xây dựng ngay một playlist là Thư viện từ vựng A1, A2, nơi mà các bạn có thể tìm thấy hàng loạt video để luyện về từ vựng. Đấy, và được sắp xếp theo từng chủ đề khác nhau, bám sát các nội dung chương trình học của các giáo trình lớn nhất, ví dụ như là Aula, Prisma, theo đúng chuẩn khung năng lực ngôn ngữ châu Âu, nơi mà các bạn có thể luyện từ vựng theo phương pháp shadowing, ghi nhớ từ vựng ngay cả khi ngồi trên xe hoặc là trước khi đi ngủ, và hoàn toàn miễn phí. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi trong hành trình 7 ngày phá băng tiếng Tây Ban Nha. Tôi hy vọng là series này đã giúp ích cho các bạn trong quá trình tìm hiểu và học tiếng Tây Ban Nha. Đừng quên rằng mỗi một tương tác của các bạn bằng cách là bấm like hay bình luận hoặc chia sẻ đều là những tín hiệu tốt để YouTube đẩy video này đến gần hơn với những người cần học tiếng Tây Ban Nha. Chúc các bạn luôn vui vẻ và thành công trong cuộc sống. Tôi là Khuân Nguyễn và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Hasta pronto!